Từ nay đến tháng 4, xác suất El Nino còn tiếp tục duy trì lên tới 90%. Trên Biển Đông, ít xuất hiện bão, áp thấp nhiệt đới. Thông tin này được nêu trong báo cáo nhận định của Tổng cục Khí tượng Thủy văn về xu thế thời tiết và thiên tai trên cả nước. Trên đất liền, dưới tác động của El Nino, khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ có thể xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như dông, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Tây Nguyên và Nam Bộ cần đề phòng dông lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh trong các tháng chuyển mùa là tháng 4 và tháng 5. Cơ quan khí tượng cũng dự báo trên bình diện chung do năm nay không khí lạnh hoạt động yếu hơn so với trung bình nhiều năm nên khả năng xảy ra rét đậm rét hại ở mức thấp hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ. Báo cáo cũng nhận định năm nay hiện tượng nắng nóng ở Nam Bộ đến sớm và xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm. Đầu tháng 1 này tại đồng bằng sông Cửu Long, nước mặn bắt đầu xâm nhập vào một số tỉnh thành, có nơi lớn sâu vào đất liền tới 50 cây số, trong khi đó có nơi nước mặn lên đến 4 phần ngàn, trực tiếp đe dọa nhiều diện tích lúa cây ăn trái. Đài khí tượng thủy văn tỉnh Bến Tre cho biết trên sông Cửa Đại, mặn xâm nhập vào xã Châu Long, huyện Châu Thành, cách cửa sông 53 cây số, sâu hơn cùng kỳ năm ngoái 11 cây số. Còn tại Sóc Trăng, nước mặn lên đến 4 phần ngàn, đang dần lấn sâu vào đất liền, chỉ cách khu vực xã Nhân Mỹ, huyện Kế Sách khoảng hơn 30 cây số. Ngành nông nghiệp khuyến cáo bà con nông dân xuống giống sớm các khu vực thường xuyên bị ảnh hưởng mặn xâm nhập. Tại Sóc Trăng, thời điểm này bà con thu hoạch vụ lúa đông xuân nên không bị ảnh hưởng nhiều. Còn tại Tiền Giang, trước dự báo mặn sẽ đến sớm và xâm nhập sâu vào nội đồng, đối với những diện tích lúa thu đông sau khi thu hoạch xong, ngành nông nghiệp đề nghị các địa phương khuyến cáo nông dân chuyển sang trồng rau màu hoặc không gieo xạ vụ đông xuân. Mặc dù các địa phương có sự chuẩn bị, tuy nhiên bà con không nên chủ quan. Cách dễ nhất để bảo vệ hoa màu đó là đo độ mặn trước khi lấy nước vào tưới cho đồng ruộng.